Xin chào các bạn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, nụ hoa phát triển được nhanh hơn, chúng ta cần hãy chăm sóc cho cây luôn được xanh tốt. Khi nó được khỏe mạnh với những chiếc rễ cực khỏe thì chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ một cách trồng mới bằng một loại phân bón này. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh hơn, những chiếc rễ được hồi sinh, cây yếu phục hồi nhanh. Và điều rất tuyệt vời, chúng ta có thể thay thế cho cách trồng truyền thống. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn khỏe hơn. Cách trồng này các bạn chỉ tưới một lần, và những lần sau chúng ta không cần phải tưới, rất tiết kiệm thời gian. Và những cây hoa lan luôn có được những bộ rễ rất khỏe. Chúng ta chỉ dùng nước để chăm sóc cho những cây hoa lan như thế này, và trồng một lần thì các bạn sẽ có được những chậu hoa phong lan nở đầy hoa, những bông hoa phát triển nhiều, tươi đẹp và rực rỡ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng một quả chuối. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất rất tốt cho những cây hoa lan của chúng ta phát triển. Và trong quá trình sử dụng thì phần vỏ này các bạn đừng bỏ đi. Sau đó các bạn hãy cắt nhỏ ra. Sau đó các bạn sẽ cho tất cả vỏ chuối này vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn sử dụng bột quế. Và tôi khuyên các bạn khi chăm sóc những cây hoa lan tại nhà, chúng ta nên dùng bột quế để giúp cho cây phát triển được nhanh và dễ hơn. Hãy dùng một thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Và hãy chờ cho nước này nguội. Các bạn hãy sử dụng một bình nhựa 5 lít. Và hãy cắt giống như mình. Phần này dùng để chứa nước. Sau đó các bạn hãy khoét những lỗ ở đây. Và đây là một trong những cách trồng không cần tưới rất tuyệt vời mà chúng ta nên sử dụng. Và những lỗ xung quanh chậu.
Khi các bạn có một cây hoa lan mua về, những chiếc lá ở gần gốc đã bị vàng hoặc cây kém phát triển, các bạn hãy gỡ bỏ những chiếc lá này ra khỏi cây, vì đây là những chiếc lá đã bị nấm và vi khuẩn rất nhiều. Nếu chúng ta để lại thì cây sẽ không phát triển được, và về lâu dài sẽ ảnh hưởng rất lớn đến cây. Các bạn cần phải thay chất trồng này, vì đây là chất trồng chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Khi chúng ta đem về thì các bạn cần phải trồng lại bằng chất trồng mới. Các bạn cần phải gỡ bỏ tất cả những chất trồng này ra khỏi cây, và nó chỉ phù hợp trong môi trường công nghiệp. Khi chúng ta sử dụng thì chất trồng này sẽ làm cho rễ rất dễ bị hư và dễ bị thối. Nếu sử dụng lại thì các bạn chỉ sử dụng với một liều lượng phù hợp, không được sử dụng quá nhiều. Sau đó các bạn cần kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị thối. Và chúng ta hãy kiểm tra thật kỹ trước khi cắt bỏ những rễ này. Và nếu chỉ còn sót lại một vài rễ ở đây sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Và cành hoa này thì những phần có chứa mầm hoa các bạn sẽ giữ lại để nó sẽ phát triển thành những đợt hoa kế tiếp. Và những phần không có chứa mầm hoa chúng ta sẽ cắt bỏ. Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Với những cây hoa lan thì cách làm này rất quan trọng, vì nếu các bạn không rửa sạch thì khi chúng ta trồng lại hoặc phục hồi, cây sẽ rất khó phát triển. Sau đó các bạn sử dụng khăn sạch và chúng ta lau lại những chiếc lá này. Và cách làm này sẽ giúp cho lá được phát triển rất nhanh, và khi phục hồi thì cây sẽ không bị nấm, không bị nhiễm khuẩn. Với những cây hoa lan thì các bạn sử dụng cách làm này là một trong những điều kiện để giúp cho cây được hồi sinh. Luôn có những cách trồng và đòi hỏi các bạn cần phải có sự kiên nhẫn. Sau khi nước quế đã nguội, các bạn hãy lọc bỏ cặn.
Sau đó các bạn hãy cho nước vỏ chuối vào chung. Và đây là nguồn dinh dưỡng rất tốt cho hoa lan phát triển. Các bạn hãy dùng những miếng bông mềm như thế này. Sau đó chúng ta sẽ lau cho những chiếc lá này. Và cách làm này để giúp cây hoa lan của các bạn khi phục hồi thì lá sẽ không bị nấm, không bị côn trùng, và là một trong những cách tuyệt vời để giúp cho cây phát triển và được hồi sinh rất khỏe mạnh. Và chúng ta nhớ lau đều hai mặt lá. Sau đó các bạn sẽ đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Các bạn hãy cho nước này vào. Và các bạn hãy để như thế này trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho những chiếc rễ này được phát triển và được hồi sinh. Và cách làm này sẽ giúp cho cây không bị nấm và không bị thối rễ rất hiệu quả. Và hãy sử dụng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy lau trên những chiếc lá này. Nó giúp cho hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Và đây là một trong những chất hữu cơ mà các bạn rất dễ tìm tại nhà, giúp cây tăng cường trao đổi chất. Và nó hỗ trợ cho những chiếc lá bị vàng sẽ xanh được rất nhanh, giúp loại bỏ bụi bẩn và làm sạch lá hoa lan rất tốt. Các bạn có thể áp dụng cách làm này mỗi tháng 2 lần. Và chúng ta nhớ lau đều hai mặt lá. Vì dưới mặt lá này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây, hoặc là các loại côn trùng bám vào, thì nó cũng sẽ giúp cho hoa lan được phát triển rất tốt. Và điều này giúp cho rễ phát triển và được hồi sinh. Hoặc các bạn có thể dùng nó để phun trực tiếp lên những chiếc lá. Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển và được hồi sinh rất tốt. Các bạn có thể xen kẽ với những loại phân bón khác để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Nó giúp cho lá mới được hồi sinh và rễ luôn được khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn hãy tưới vào gốc của cây. Bộ rễ của cây sẽ được bảo vệ và những cây hoa lan như thế này phát triển rất tốt. Nó sẽ được xanh và được khỏe mạnh hơn rất nhiều. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này, tất cả những dưỡng chất đã được bộ rễ hấp thụ rất tốt và rất hiệu quả. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này khi các bạn trồng lại, không chỉ riêng môi trường trong nước, mà khi chúng ta trồng ở môi trường bên ngoài, cây vẫn phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Nếu không có bột quế, các bạn có thể dùng bột nghệ vẫn được. Và đây là bột quế. Nó giúp cho hoa lan được kháng khuẩn khử trùng. Nếu như những phần này không có bị thối, các bạn cũng không cần phải dùng đến bột quế. Và chúng ta chỉ để cho cây khô là được.
những phần cắt hoặc là bị đen của rễ, các bạn hãy bôi vào đây. Khi các bạn làm điều này, những chiếc rễ bị tổn thương hoặc chúng ta cắt thì nó sẽ được lành và được bảo vệ rất tốt. Sau đó các bạn sẽ để cây ở nơi khô ráo thoáng mát trong 1 ngày. Sau 1 ngày, khi các bạn thấy những chiếc rễ này nó đã được khô lại, thì đây là lúc để chúng ta trồng lại cây. Nó sẽ giúp cho quá trình hồi sinh và giúp cho những rễ mới được phát triển rất nhanh như thế này. Các bạn trồng lại bằng gỗ thông. Sau đó các bạn tưới nước vào. Và cách làm này để làm ẩm rễ và chất trồng. Trong những lần sau thì các bạn sẽ không cần phải tưới nữa. Sau đó các bạn cho nước vào đây. Và các bạn sẽ đặt chậu hoa lan vào như thế này. Và với cách trồng đơn giản này, hoa lan của các bạn sẽ được hồi sinh và phát triển rất tốt. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan như thế này phát triển rất nhanh. Nước sẽ được hút lên để làm ẩm rễ và chất trồng. Và cách làm này các bạn sẽ không lo những chiếc rễ bị thối, vì phần vỏ thông nằm ngang đây và rễ nằm từ đây lên đây. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước, và nếu nước bị bẩn thì chúng ta có thể thay nước. Đặt những cây hoa lan thế này ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển xanh tốt và khỏe mạnh. Và với cách trồng đơn giản này, mình đã thực hiện thành công trên những chậu hoa lan này. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh. Và nó giúp cho những chiếc rễ phát triển rất tốt và rất khỏe mạnh. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và đây là một trong những phương pháp trồng đơn giản. Khi rễ đặt vào môi trường nào thì nó sẽ quen và phát triển tốt ở môi trường đó. Và điều này sẽ thúc đẩy giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Nó sẽ luôn được xanh tốt và khỏe mạnh hơn.
Và rất nhiều chậu hoa lan mình đã thực hiện thành công với phương pháp trồng này. Các bạn sẽ thấy sự phát triển rất nhanh ở những cây hoa lan như thế này. Dù là những cây rất yếu ớt thì rễ vẫn được hồi sinh và phát triển rất khỏe mạnh. Nó giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển rất nhanh. Và đây là những cây hoa lan đang rất yếu ớt. Nhưng khi sử dụng theo cách làm này thì các bạn sẽ thấy sự thay đổi tích cực ở những chiếc rễ. Và các bạn cũng có thể trồng theo cách này. Đó là dây hút nước. Và cây đã phát triển rất tốt. Rễ đã được hồi sinh từ những cây hoa lan rất yếu. Một phương pháp trồng rất tuyệt vời để giúp cho hoa lan được xanh và khỏe hơn. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và điều này sẽ rất tuyệt vời để các bạn có thể hồi sinh và giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh và dễ hơn. Nó sẽ luôn có được rất nhiều rễ khỏe. Và đây là một trong những cách trồng tuyệt vời và mà những cách trồng truyền thống sẽ không có được. Rễ sẽ mọc rất nhiều trên những chậu hoa lan như thế này. Và điều này sẽ giúp cho cây tăng cường trao đổi chất và có được hoa nhiều hơn. Hoặc các bạn cũng có thể trồng theo cách này. Và dây này là dây hút nước. Nó khiến cho những cây rất yếu phát triển rễ rất to. Và đây cũng chính là một trong những nguyên nhân mà mình khuyên các bạn nên sử dụng cách trồng này thay cho cách trồng truyền thống. Và chúng ta sẽ không cần phải tưới cho những chậu hoa lan như thế này. Và hy vọng từ những cách trồng này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều để chúng ta có được những cây hoa lan phát triển được tốt và khỏe mạnh hơn. Cây rất xanh và rất tốt. Các bạn có thể dễ dàng để ở môi trường bên ngoài để giúp cho cây dần thích nghi. Là một trong những cách trồng để giúp cho rễ phát triển được rất nhiều và rất khỏe mạnh. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề và có chia sẻ nhiều cách trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.